Làm sao để biết bản thân mình thực sự thích gì, muốn gì? Chị nghĩ là cái ẩn sau cái câu hỏi này ấy, nó là một cái mong muốn là mình chỉ được thích đúng một thứ và không được thay đổi. Tức là ẩn sau cái chữ thật sự ấy, đúng không? Bởi vì là có thể bạn phát hiện ra lúc này bạn thích cái này, xong 2 hôm sau bạn lại thích một thứ khác, 3 tháng sau bạn lại chán, bạn lại thích một thứ khác hẳn, và bạn cảm thấy là bất mãn với cái sự thay đổi đấy của bản thân. Nên là bạn có một câu hỏi là làm thế nào để biết mình thực sự muốn cái gì? Bởi vì là mình không thích cái việc là mình thay đổi liên tục như vậy, và cái sở thích của mình nó thay đổi liên tục như vậy, đúng không? Chứ còn hôm nay thích ăn kem đậu xanh thì đâu cần phải ai nói, mình tự biết, đúng không? 3 hôm sau thích ăn kem sô-cô-la thì mình cũng tự biết là cái sở thích của mình đã thay đổi sang là kem sô-cô-la. Cho nên là để mà biết là mình thích cái gì thì nó rất là dễ, biết nó rất là dễ, không có gì khó. Cho nên vấn đề của Minh Anh ở đây là không chấp nhận được rằng cái sở thích của mình nó thay đổi, và bạn nghĩ rằng là có một thứ được gọi là sở thích hoặc là cái mong muốn thật sự, và có lẽ là bạn đang giả định là nếu như nó không bao giờ thay đổi thì đấy mới là cái thực sự, đúng không? Thế thì nếu như mà ai đã thực tập quan sát ấy, thì sẽ thấy cái gì cũng thay đổi. Đó là cái bản chất đầu tiên, cái phát hiện đầu tiên, đó là mọi thứ đều thay đổi, suy nghĩ thay đổi, sở thích thay đổi, hormone thay đổi, cơ thể thay đổi, tất cả mọi thứ đều thay đổi, thời tiết cũng thay đổi, lòng người thay đổi, cái gì cũng thay đổi hết, cho nên mới có cái chữ gì vô thường. Vậy thì nếu mà mình chưa quan sát thì mình vẫn còn tưởng là có một cái gì đấy nó luôn còn mãi ở đó, không bao giờ thay đổi. Còn nếu mà mình đã quan sát rồi thì chắc hẳn là đã phát hiện ra là không có cái gì là không thay đổi hết, cái gì cũng thay đổi. Đương nhiên là sở thích hay là mong muốn, thú vui hay đam mê hay cái gì đó nó cũng có thể thay đổi được hết. Vậy thì cái việc mình gắn ghép ý nghĩa của một cái gì thực chất rằng nó phải không thay đổi thì mình đã thấy rằng là không, như vậy thì sẽ không có gì gọi là thực chất cả, bởi vì cái gì cũng thay đổi. Vậy thì uổng công đi tìm kiếm cái thực chất ở phía bên ngoài, đó là những thứ mà mình mong muốn hoặc những cái sở thích. Vậy thì có hai hướng giải quyết. Một là chấp nhận rằng cái sở thích và cái mong muốn của mình nó luôn thay đổi, không còn buộc nó vào một thứ mà nó phải không được thay đổi. Thứ hai là vì biết rằng nó sẽ thay đổi nên đừng có cá cược vào nó, đừng có tham đắm vào nó, đừng có đắm chìm vào đấy. Biết rằng là nó thay đổi như nắng như mưa thì nó đến thì mình đón nhận, còn nó đi lúc nào thì là mình hoan hỉ, mình tiễn nó đi. Đấy, thì cái câu hỏi của bạn Minh Anh ấy là câu hỏi của rất nhiều người, đặc biệt là những người trẻ ở đây là tầm 30 tuổi ạ. Và là câu hỏi rất phổ biến, nhưng mà với ai mà đã quan sát rồi á thì đây là câu hỏi nó khá là ngây ngô. Bởi vì nếu như các bạn quan sát tâm mình và quan sát cái quan sát của mình nó không thô tục ở cái dạng là chỉ nhìn thấy những thứ bên ngoài mình như là nhà cửa, cây cối, trời đất, mà nó tinh tế hơn nữa là quan sát được, thấy được cả cái sự chuyển biến trong cái sở thích của mình, cái ham muốn của mình, thì càng ngày nó càng tinh tế. Cái quan sát đấy của mình nó càng ngày càng tinh tế. Thì khi mình quan sát được tinh tế như thế thì mình không cần ai dạy, không cần học thuộc sách nào hết, tự các bạn sẽ phát hiện ra và các bạn sẽ khẳng định như đinh đóng cột, đó là mọi thứ đều thay đổi. Tâm tính của mình cũng thay đổi, phẩm chất rồi tính cách rồi thể chất, mà không chỉ thay đổi từ ngày này qua ngày khác mà từ giây này sang giây khác, thậm chí là 1 phần mấy giây. Nếu như các bạn càng ngày càng có những cái thấy biết tinh tế hơn thì các bạn sẽ phát hiện ra như vậy, thì sẽ không bao giờ còn bất mãn với cái việc là tại sao mọi thứ lại thay đổi và làm thế nào để tôi đi tìm một cái đích thực bây giờ. Bạn không còn buộc một cái gì là đích thực nữa.